Có một vùng đất nằm bên bờ Địa Trung Hải, nơi từng bước chân chạm vào là từng bước chạm vào lịch sử. Ở đó, gió thổi mang theo tiếng vọng của hàng ngàn năm. Sóng biển vẫn vỗ về những bến cảng cổ xưa từng đưa thuyền buôn đi khắp thế giới. Nơi ấy, con người đã không chỉ sống, họ khắc tên mình vào thời gian. Họ viết thơ ca, chạm khắc đá, xây những ngôi đền vươn lên trời cao như muốn sánh cùng thần linh. Họ hỏi, ta là ai giữa vũ trụ này, và rồi họ trả lời bằng triết lý, khoa học, nghệ thuật. Họ không chờ phép màu, họ tạo ra phép màu bằng chính đôi tay và khối óc của mình. Đây không chỉ là câu chuyện của một nền văn minh, đây là giấc mơ của nhân loại, một giấc mơ rực rỡ khởi sinh từ đất đá, từ huyền thoại, từ khát vọng vượt khỏi thân phận phàm trần. Chào mừng bạn đến với Hy Lạp cổ đại, một thế giới nơi con người không ngừng vươn lên để hiểu chính mình và có lúc đã chạm đến cái gọi là bất tử. Trước khi có Socrates, trước cả đền Parthenon uy nghi trên đồi Acropolis, Hy Lạp đã từng là một bản giao hưởng lặng thầm, vang lên từ những hòn đảo xa xôi. Trên đảo Crete, giữa những con sóng của biển Aegean, người Minoan đã xây dựng nên một nền văn minh rực rỡ cách đây hơn 4.000 năm. Không chiến xa, không tường thành, họ chọn sống cùng biển cả, buôn bán với Ai Cập, Lưỡng Hà và vẽ nên những bức tranh tường đầy màu sắc về lễ hội, thiên nhiên và con người. Cung điện Knossos, mê cung thật sự trong huyền thoại Minotaur, là biểu tượng cho trí tuệ và sự trật tự. Ở đó, huyền thoại hòa quyện cùng sự thật, và thế giới cổ đại bắt đầu hình thành từ những bước chân đầu tiên của loài người tìm kiếm ánh sáng. Rồi người Minoan lặng lẽ lùi vào bóng tối, nhường sân khấu cho một thế lực mới, Mycenae. Những chiến binh giáp đồng, đầu đội mũ lông, mang theo thanh kiếm và lời thề của tổ tiên. Họ xây thành trên núi cao, đục đá làm mộ, khắc lên những chiếc mặt nạ vàng để chôn theo vua chúa, như thể muốn thách thức thời gian. Và chính từ đây, câu chuyện thành Troy ra đời. Người ta kể rằng Agamemnon, vua Mycenae, đã kéo theo ngàn chiến thuyền vượt biển, chỉ vì một người phụ nữ tên Helen, gương mặt đẹp làm ngàn con tàu ra khơi. Nhưng đó không chỉ là tình yêu. Đó là biểu tượng của lòng kiêu hãnh, của danh dự và cả bi kịch của con người. Sau cuộc chiến đó, anh hùng Odysseus lên đường trở về. Một hành trình dài đầy thử thách, đi qua quái vật, cám dỗ và cả nỗi cô đơn. Nhưng điều mà người Hy Lạp muốn kể không chỉ là chiến thắng, mà là hành trình để con người hiểu chính mình. Để biết rằng, chỉ khi vượt qua sợ hãi, người ta mới thực sự sống. Và khi cơn bão của các huyền thoại lắng lại, từ đống tro tàn, những thành bang mới dần hiện hình. Athens, Sparta, Corinth, mỗi nơi là một giấc mơ khác nhau về con người, sức mạnh và ý nghĩa của tự do. Hy Lạp chưa bao giờ là một đế chế thống nhất, nhưng chính sự đa dạng ấy, những mảnh ghép rực rỡ và đôi khi mâu thuẫn, đã tạo nên cái nôi của một nền văn minh vĩ đại, nơi lịch sử bắt đầu gọi tên con người. Khi những thành bang Hy Lạp đã vững vàng trên nền đá và máu, con người bắt đầu nhìn lên bầu trời. Không chỉ để thờ phụng, mà để soi chiếu chính bản thân mình. Họ không còn sợ hãi các vị thần như những nền văn minh khác. Người Hy Lạp, họ trò chuyện với thần linh. Họ đặt tên cho từng đỉnh núi, từng dòng sông bằng huyền thoại. Rớt ngự trên đỉnh Olympus, phóng xét và giữ luật lệ. Athena, nữ thần trí tuệ, được sinh ra từ trán thần rớt, không qua máu thịt, mà bằng tư tưởng. Apollo thổi hồn vào âm nhạc và tiên tri, còn Dionysus ban cho họ sự cuồng say và sáng tạo. Nhưng kỳ lạ thay, các vị thần của Hy Lạp rất giống con người. Họ yêu, ghen tuông, thù hận, mơ ước. Họ phạm sai lầm, và từ chính những sai lầm ấy, con người học cách sống. Và rồi một thế hệ khác xuất hiện. Không phải thần, cũng chẳng phải chiến binh, mà là những kẻ khát tri thức. Họ không cầm kiếm, mà đặt câu hỏi. Không xây thành lũy, mà xây hệ thống tư tưởng vững như đá tảng. Socrates, người đàn ông đi chân đất, suốt ngày lang thang ngoài chợ Athens chỉ để hỏi thế nào là một cuộc đời tốt đẹp. Ông không dạy người ta kiến thức, ông dạy cách nghi ngờ tất cả để đi tìm sự thật. Plato, học trò của ông, viết về thế giới lý tưởng, nơi linh hồn con người từng sống giữa ánh sáng trước khi bị ném vào bóng tối trần gian. Aristotle, học trò của Plato, nhìn vào thế giới thực, đếm từng chiếc lá, quan sát từng cử động của loài vật, đặt nền móng cho khoa học suốt hơn 2.000 năm sau. Với người Hy Lạp, tư duy cũng là một hình thức của tín ngưỡng. Nghĩ là sống, tìm hiểu là cách con người chạm đến thần thánh mà không cần phải chết. Họ đã tạo nên những tượng thần để thờ phụng, nhưng cũng tạo ra những con người vĩ đại để truyền cảm hứng. Bởi trong lòng người Hy Lạp, giữa con người và thần linh chỉ cách nhau một thứ duy nhất, ý chí vượt lên số phận. Và chính từ nơi ấy, thế giới bắt đầu bước vào kỷ nguyên của trí tuệ. Nơi mà mơ ước không chỉ là bay lên trời, mà là hiểu vì sao ta có thể bay. Có những nền văn minh xây đế chế bằng gươm giáo. Nhưng người Hy Lạp, họ xây nên đế chế của mình bằng cái đẹp. Với họ, cái đẹp không chỉ là sự hài hòa của dáng hình, mà là sự hòa hợp giữa thể xác,
tinh thần và trí tuệ. Bức tượng thần Apollo không chỉ là một khối đá cẩm thạch, nó là lý tưởng về một con người hoàn mỹ. Tượng vệ nữ thành Milo không chỉ là phụ nữ, mà là nghệ thuật hóa thân thành sự vĩnh cửu. Người thợ điêu khắc Hy Lạp không làm việc như thợ, họ làm như những người truyền tải linh hồn. Mỗi nét khắc, mỗi đường cong đều là một lời cầu nguyện, không gửi lên trời, mà gửi vào chính trái tim người ngắm. Và khi ánh hoàng hôn buông trên quảng trường Athens, người dân không đi tìm giải trí, họ tìm đến sân khấu, nơi sự thật và bi kịch được bóc trần bằng ánh sáng của lời thoại. Euripides, Sophocles, Aeschylus không viết để làm vui lòng khán giả. Họ viết để buộc con người đối diện với chính mình. Ở đó, các vị vua cũng khóc, các vị thần cũng sai, và con người, dù nhỏ bé và lầm lỗi, lại có sức mạnh của lòng dũng cảm và tha thứ. Trong hành trình đi tìm sự thật, người Hy Lạp còn khám phá ra cấu trúc của vũ trụ. Họ đếm những vì sao, đo chiều dài cái bóng để tính chu vi trái đất. Họ vẽ nên hình học Euclid, nơi mỗi điểm, mỗi đường thẳng đều có trật tự. Họ đặt nền móng cho y học với Hippocrates, người đầu tiên tuyên bố bệnh không đến từ thần linh, mà từ cơ thể con người. Với họ, tri thức cũng là một hình thức của cái đẹp của sự chính xác, của quy luật, của ánh sáng lấn át bóng tối mê tín. Trong thế giới của họ, cái đẹp không chỉ để ngắm, sự thật không chỉ để biết, mà tất cả là để thức tỉnh con người, để khơi dậy khát vọng sống sao cho xứng đáng. Xứng đáng với những gì thần linh từng mơ ước, và con người dám biến thành hiện thực. Lịch sử luôn có những khoảnh khắc mà con người chạm vào cõi bất tử, và một trong những khoảnh khắc đó chính là khi Alexander bước ra từ bóng tối của những vì sao. Con trai của vua Philip xứ Macedonia, được dạy dỗ bởi chính Aristotle, nhà hiền triết vĩ đại nhất của Hy Lạp. Nhưng Alexander không chỉ học để biết, anh học để thay đổi thế giới. Khi vừa 20 tuổi, anh đã trở thành vua. Và không lâu sau đó, trở thành một huyền thoại sống. Với đôi mắt như nhìn xuyên qua thời gian, Alexander không chỉ mơ tới chiến thắng. Anh mơ đến một thế giới thống nhất, nơi Đông và Tây không còn là kẻ thù, mà là hai nửa linh hồn của nhân loại. Anh vượt qua Tiểu Á, chinh phục Ai Cập, xây dựng thành phố Alexandria, nơi tri thức sẽ trường tồn ngay cả khi đế chế tan rã, rồi băng qua Ba Tư, đế chế hùng mạnh nhất lúc bấy giờ, đạp đổ ngai vàng của Darius mà không hủy diệt văn hóa của họ. Vì Alexander không chỉ là chiến binh, anh là một kẻ mộng mơ mang gươm đi gieo lý tưởng. Ở vùng đất xa lạ, anh cưới công chúa phương Đông. Anh cho binh sĩ của mình hòa huyết với dân bản địa. Anh dựng nên một thế giới pha trộn. Hy Lạp, Ba Tư, Ai Cập, Ấn Độ, không bằng bạo lực, mà bằng khát vọng dung hòa. Nhưng giấc mơ ấy quá lớn. Ngay cả với một người như Alexander, năm 32 tuổi, khi vẫn đang chuẩn bị cho một cuộc chinh phục mới, anh gục ngã nơi phương Đông, để lại cả thế giới bàng hoàng. Không ai biết nguyên nhân cái chết, là bệnh, là mưu sát, hay đơn giản là định mệnh. Alexander chết, nhưng giấc mơ thì không. Hơn 70 thành phố mang tên anh vẫn còn dấu tích. Văn hóa Hy Lạp lan khắp châu Á, châu Phi, hòa vào từng hơi thở của những nền văn minh sau đó. Và trong lịch sử loài người, anh mãi là minh chứng rằng một con người, chỉ một thôi, cũng có thể thay đổi cả thế giới. Hơn 2.000 năm đã trôi qua kể từ khi những bức tượng thần Hy Lạp bị gió mài mòn, đền đài đổ nát trong chiến tranh, và Alexander yên nghỉ giữa một miền đất xa lạ. Nhưng điều kỳ diệu là Hy Lạp chưa bao giờ chết, bởi nền văn minh ấy không chỉ tồn tại trên đá, trên sách cổ hay trong viện bảo tàng. Nó sống trong từng ý nghĩ, từng con chữ, từng câu hỏi vì sao của nhân loại ngày nay. Khi bạn chiêm ngưỡng một tòa nhà tráng lệ, hãy nhớ đến những cột Doric, Ionic đầu tiên. Khi bạn cầm bút viết nên ý tưởng của mình, bạn đang tiếp nối dòng máu của Socrates, Plato và Aristotle. Khi bạn khao khát sống đẹp, sống thật, sống có lý tưởng, bạn đang bước trên con đường mà người Hy Lạp xưa đã mở lối. Văn minh Hy Lạp không phải là một chương sách đã khép, nó là ngọn lửa âm ỉ, cháy qua mọi thế kỷ, chờ được thắp lên từ chính chúng ta. Bởi đôi khi, để hiểu về tương lai, ta cần cúi đầu lắng nghe tiếng vọng của quá khứ.